Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, ở những tập gần đây, sau khi trở về từ Hải Thần Đảo, Đường Tam nhờ vào việc được hai hồn thú 10 vạn năm là Đại Minh và Nhị Minh hiến tế, hắn ta đã đạt được thêm 2 cái hồn hoàn cùng 2 khối hồn cốt. Cũng bởi vậy, Đường Tam sau đó đã thành công bước qua cánh cửa hồn Đấu La và đột phá tới cảnh giới phong hào Đấu La mà người người vẫn mơ ước. Và cũng nhờ có lần đột phá này, Đường Tam qua đó đã xoắn ngôi Đường Hạo và trở thành phong hào Đấu La trẻ tuổi nhất Đấu La Đại Lục. Tiếp theo, sau khi đột phá cảnh giới phong hào Đấu La, Đường Tam đã thành công hồi sinh Tiểu Vũ. Và trong quá trình đó, Đường Tam cũng trả lại cho nàng hồn hoàn thứ 6, kèm theo đó là 4 cái hồn hoàn đầu tiên. Lúc này, sau khi chỉ còn lại trên người 4 cái hồn hoàn màu đỏ, bao gồm hồn hoàn thứ 5, 7, 8 và 9, Đường Tam đã lập tức cùng với Tiểu Vũ lên đường đi tìm kiếm hồn hoàn để bù vào 5 cái đã mất. Và chỉ trong ít ngày, cuối cùng thì Đường Tam cũng liệp sát thành công cho mình 4 con hồn thú cùng chủng loại với những hồn hoàn trước đó. Không chỉ vậy, Đường Tam còn thành công gấp thu thêm một con hồn thú mới để làm hồn hoàn thứ 6 cho võ hồn đầu tiên. Cũng trong chuyến đi xa này, Đường Tam còn hấp thu thêm 2 cái hồn hoàn có tu vi trên 5 vạn năm cho võ hồn Hạo Thiên Truy của mình. Và cũng nhờ quá trình liệp sát hồn thú và hấp thu cho mình tới 7 cái hồn hoàn, Đường Tam qua đó cũng thành công đột phá tới tận 92 cấp. Không chỉ vậy, sau lần đột phá trở thành phong hào Đấu La, những kỹ năng của Đường Tam cũng không ngừng tiến hóa. Nhờ vậy, Đường Tam sau đó đã thành công hồi sinh mẫu thân của mình. Cuối cùng, sau khi gia đình mình đoàn tụ, Đường Tam đã cùng mọi người trở về Hạo Thiên Tông đối mặt với vô vàn thách thức. Quả nhiên, những cửa ải gian nan mà Đường Tam phải vượt qua là rất nhiều. Đầu tiên, ngay khi đặt chân tới Hạo Thiên Tông, hắn đã phải đối mặt với sự ngăn cản kịch liệt của Liệt Dương Đấu La. Và rồi sau đó, khi đã đánh bại vị thất trưởng lão thực lực cường đại kia, Đường Tam lại phải đối mặt với sự liên thủ từ 5 vị trưởng lão cấp bậc phong hào Đấu La của Hạo Thiên Tông. Có thể nói, trận chiến này dưới sự liên thủ của 5 vị phong hào Đấu La sở hữu võ hồn Hạo Thiên Truy, Đường Tam phải đối mặt với rất nhiều nguy hiểm. Thế nhưng cuối cùng, với tài trí của mình, Đường Tam đã thành công đánh bại 5 vị trưởng lão. Và rồi sau đó, nhờ có Hạo Thiên lệnh trong tay, Đường Tam cũng chính thức trở thành tông môn thủ tịch trưởng lão của Hạo Thiên Tông. Cũng nhờ có chức vị này, Đường Tam với uy quyền còn cao hơn cả tông chủ, hắn ta sau đó đã dùng lời lẽ của mình khiến tất cả mọi người bị khuất phục. Cuối cùng, Đường Tam cũng thành công đạt được mục đích của chuyến đi, đó là giúp Đường Hạo nhận lại tổ tông và tế bái cha mình. Không chỉ vậy, sau khi được tông môn trả lại 2 khối hồn cốt, nhờ có Đường Tam trợ giúp, Đường Hạo sau đó đã khôi phục lại một chân một tay và liền đột phá tới tận 96 cấp. Và sau khi đã giúp cha mình hồi phục, Đường Tam sau đó cũng trở về Sa Lăng Quan trợ giúp Hoàng đế Thiên Đấu Đế Quốc chuẩn bị cho cuộc chiến lớn nhất từ trước tới giờ. Thế nhưng, trong lúc đi tới thành Sa Lăng Quan, Đường Tam sau khi bị chính đệ tử của đường môn của mình cản lại, hắn ta đã lập tức thị uy bằng một tiếng hét dài vang vọng 9 tầng trời. Và một điều vô cùng đặc biệt, sau khi dùng toàn bộ tinh khí thần cùng hồn lực của mình dồn vào trong tiếng gầm vang, Đường Tam sau đó đã liền vượt qua bình cảnh và đột phá tới 93 cấp. Và lúc này, khi cảm nhận được tiếng thét dài của Đường Tam, ở phía dưới, một tiếng thét dài sau đó cũng đồng thời vang lên. Lúc này, một đạo kiếm khí màu lam khổng lồ phảng phất như muốn chia trời, rạch đất trong nháy mắt, dâng lên đến tận trời cao, phóng thẳng về phía Đường Tam. Đáp lại khí thế này, Đường Tam đã lập tức cầm tam xoa kích chém thẳng về đạo kiếm khí kia, khiến nó biến mất trong không trung. Tuy vậy, chỉ trong giây lát, một hư ảnh nhân kiếm hợp nhất đã lại một lần nữa lao tới. Và đáp lại khí thế như thủy triều phong đến kia, Đường Tam đã buộc phải dùng ra một thức vô định phong ba mới có thể hóa giải được kiếm ý kinh khủng đó. Lúc này, khi mọi thứ trở lại bình thường, xuất hiện trước mắt Đường Tam chính là kiếm đấu la Trần Tâm 97 cấp. Ông nhìn Đường Tam mà trong mắt tràn đầy vẻ kinh ngạc. Cho dù là tinh thần lực cùng với công kích của mình khi nãy, tất cả đều bị Đường Tam toàn diện áp chế. Điều này làm kiếm đấu la cũng phải sợ hãi vô cùng. Có thể nói, từ những điểm này, chúng ta đã có thể ngầm hiểu được nhờ có hồn lực cao tới 93 cấp cùng 12 cái hồn hoàn và 6 khối hồn cốt, thực lực của Đường Tam cho đến hiện tại thậm chí đã vượt qua cả kiếm đấu la 97 cấp mất rồi. Đường Tam lúc này thực sự quá mạnh đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.